Xin chào các bạn, mở đầu bộ phim Pokemon Movie 22, một toán người đang lục sục khắp khu rừng, bọn đã đi đến một di tích có hình của một Pokemon tên Mew. Pokemon này có sức mạnh phi thường, nó có thể thay đổi cả thiên nhiên và có thể ban cho con người những năng lực đó. Bất ngờ Pokemon đó lướt qua bọn họ, ngay lập tức bọn họ đã cắm trại một bên di tích. Ngay sau đó ông ta đã lấy được một sợi long của Mew. Bọn họ đang thảo luận muốn tạo ra một Pokemon nhân tạo mang sức mạnh quyền năng mà không biết Mew đang ở bên ngoài quan sát bọn họ. Tại phòng thí nghiệm, một Pokemon nhân tạo tỉnh giấc, câu hỏi lớn nhất của nó chính là bản thân nó là ai. Bất ngờ Pokemon này đã phá lớp kính của phòng thí nghiệm, giáo sư và các đồng nghiệp vội chạy đến. Bọn họ gọi nó là Mewtwo. Mewtwo có thể giao tiếp bằng thần giao cách cảm. Tiến sĩ liền nói với nó về việc bọn họ đã ban cho nó sự sống từ một loài Pokemon quý hiếm nhất, đó là Mew. Mewtwo nghĩ Mew là bố của mình nhưng tiến sĩ nói rằng nó sinh ra để mạnh mẽ hơn Mew. Mewtwo thắc mắc ai đã tạo ra nó. Tiến sĩ nói rằng chỉ có tự nhiên và nhân tạo sẵn sinh ra sự sống. Mewtwo liền nhận ra con người đã tạo ra nó. Nhìn thấy đám người đang ồn ào và câu hỏi bản thân là ai khiến Mewtwo tức giận thổi bay đám người kia, cánh tay robot liền túm lấy hai tay của nó rồi giật điện. Mewtwo lập tức phá hủy cổ máy khiến cả căn phòng hỗn loạn, nó bắt đầu phá hủy tất cả mọi thứ bên trong, cả một thiết bị lớn dễ dàng bị Mewtwo bóp nát. Cả phòng thí nghiệm lúc này đang ngập tràn trong ngọn lửa. Mewtwo từ từ bay lên cao rồi phá hủy cả căn cứ thí nghiệm này. Mewtwo nó muốn biết bản thân có phải là Pokemon mạnh nhất thế giới, mạnh hơn cả Mew hay không. Đột nhiên một chiếc trực thăng bay đến, một tên lạ mặt đi đến để nói chuyện với nó. Hắn ta nói rằng thế giới còn nhiều sinh vật mạnh mẽ khác, nếu Mewtwo hợp tác với ông ta thế giới sẽ thuộc về bọn họ. Ngay sau đó Mewtwo đã được trang bị một bộ giáp bên ngoài, bộ giáp này vừa bảo vệ cũng như kìm hãm sức mạnh của chính nó. Tên kia muốn Mewtwo hãy hủy diệt, gây chiến và chinh phục thế giới này. Ngay bên dưới là hàng nghìn cổ máy chiến tranh. Ngay sau đó Mewtwo đã đến một sa mạc để thử sức mạnh. Chỉ với một nhấc tay hắn ta đã nhấc bỏng hàng chục các Pokemon đang chạy đến, nhưng tên lính bên trên liền ném quả cầu thu phục tất cả bọn chúng. Mewtwo tiếp tục chiến đấu với Onix. Onix lao đến tấn công nhưng liền bị chặn lại và đẩy văng lùi về phía sau. Tiếp đến là Arcanine, nó bất ngờ thổi một ngọn lửa vào Mewtwo nhưng đã bị đỡ lại. Arcanine và Nidoking liền tấn công nhưng bọn chúng lại bị nâng lên cao. Mewtwo lại tiếp tục chiến thắng, nhưng câu hỏi lớn nhất của nó là chiến đấu vì mục đích gì? Lão gian ác kia liền nói rằng nó là một Pokemon, vì vậy nó cần phục vụ con người. Khi nghe vậy Mewtwo đã tức giận thách thức ông ta, nhưng nó liền bị trói lại bằng các thiết bị. Nhưng sức mạnh của nó quá lớn, Mewtwo dễ dàng phá hủy các thiết bị kia và tàn phá căn phòng. Luồng sức mạnh của nó đã phá hủy cả căn cứ của tổ chức. Ngay sau khi phá hủy căn cứ, Mewtwo liền rời đi và quay lại hòn đảo kia. Nó không biết mục đích sinh ra của mình là gì. Vì không ai dẫn dắt, Mewtwo đã quyết định tấn công thế giới con người, quay trở lại với hiện tại. Satoshi cùng Pikachu và nhóm bạn đang trên đường trở thành chuyên gia về Pokemon của mình. Khi vừa đến nơi, cả nhóm đã phải dừng lại để ăn trưa. Pikachu bất ngờ nhìn thấy một Pokemon khác đang bay qua. Một người đàn ông bất ngờ đi đến để thách đấu Satoshi. Trận đấu của bọn họ liền bắt đầu, cả hai tung ra Pokemon của mình. Nhanh chóng Pokemon của Satoshi đã giành chiến thắng. Những hình ảnh này đã được quay lại trước mặt Mewtwo. Cậu tiếp tục tung ra Squirtle đối đầu với Ma Chấm. Cả hai lao vào tấn công, rùa nhỏ đã bị đánh văng ra nhưng đã nhanh nhẹn đáp trả bằng tuyệt chiêu khiến Ma Chấm bị hạ gục. Tên kia liền ném ra 3 quả cầu triệu hồi 3 Pokemon. Pikachu liền lao lên tung một chiêu giật điện 3 Pokemon kia. Kết quả cả 3 trận Satoshi đều thắng. Đội hỏa tiễn lúc này đang bí mật theo dõi bọn họ. Bọn họ đang nhắm đến việc bắt Pikachu về đội hỏa tiễn. Nhưng nhìn thấy đồ ăn, cả ba liền đói bụng. Lúc này con chim kia đang gắn thiết bị theo dõi đang quan sát bọn họ. Một cô gái đang giới thiệu từng người trong nhóm kia cưới Mewtwo. Hắn ta muốn mời bọn họ vào một sự kiện bí mật. Một chú rồng Dragonite đang mang thư mời đến cho nhóm Satoshi. Thư mời từ cô gái kia mời 3 người huấn luyện đến buổi tiệc của chủ nhân cô ta, huấn luyện Pokemon huyền thoại tại lâu đài Pokemon trên đảo mới. Cả ba liền quyết định đồng ý đến đó. Pokemon kia đang định về thì va chạm với đội hỏa tiễn. Thư mời bất ngờ rơi xuống, cả ba đã lấy được nó. Mewtwo lúc này đang dùng năng lực của mình để khiến bầu trời từ trong xanh thành một cơn bão. Như lúc này đã cảm nhận được điều bất thường liền bay lên cao đến khu vực kia. Mewtwo lúc này đang khiến cả biển khơi dậy sóng. Nhóm Satoshi lập tức chạy đến trung tâm Pokemon để tránh bão. Ở đây cũng có rất nhiều người như bọn họ đến đây. Mọi người đang tụ tập lại vì bến phà đến đảo mới tạm thời bị đóng vì cơn bão. Nhưng một số người nhất quyết muốn đi đến lâu đài tại đảo mới. Nhưng nữ cảnh sát đã cảnh báo nữ y tá Joy đã biến mất, nếu Pokemon bị thương bọn họ không thể cứu chữa được. Lúc này một người đàn ông đang cưỡi chim bay ra biển. Những người khác cùng triệu hồi ra các Pokemon để tiến ra đảo mới. Cảnh sát không thể ngăn được tất cả. Nhóm Satoshi cũng muốn ra đảo nhưng bọn họ không có phương tiện để đi. Bất ngờ một con thuyền hình Pokemon đi đến. Đó là nhóm hỏa tiễn giả danh. Bọn họ muốn chở nhóm Satoshi ra đảo. Mà khoan, nhóm hỏa tiễn giả danh mà ai cũng có thể nhận ra. Tại sao nhóm Satoshi lại không hề nhận ra bọn họ? Con thuyền đang tăng tốc khiến cả đám phải say sóng. Ngay sau đó bọn họ cùng nhận ra đội hỏa tiễn. Nhưng cơn sóng đã ném đội hỏa tiễn đi và khiến nhóm Satoshi chìm xuống biển. Kasumi đã triệu hồi Pokemon Staryu để cứu cô thoát nạn. May mắn sau đó cả 3 người cùng các Pokemon được Staryu cứu thoát và đưa đi. Hòn đảo ở ngay phía trước. Một khung cảnh thật đáng sợ. Mew lúc này đang bay qua các tầng mây đến điểm bất thường. Nhóm Satoshi sau đó đã đến được đảo. Một cô gái đã chờ bọn họ ở đây.
Takeshi liền nhận ra cô ấy là y tá Joy đang mất tích, nhưng cô ấy không hiểu vì cô ấy làm người hầu từ lâu đài này từ những ngày đầu. Ngay sau đó bọn họ được dẫn vào bên trong. Nhóm hỏa tiễn cùng bí mật đến được đây, Mew lúc này cũng đã đến được hòn đảo, nó liền thích thú nhìn cánh quạt đang quay rồi chơi đùa với nó. Trong khi đó nhóm Satoshi được dẫn vào bên trong lâu đài cùng nhóm người đi trước kia, nhóm hỏa tiễn đang đứng bên ngoài muốn vào bên trong thông qua cống thoát nước. Mew đang quan sát bọn họ từ đằng sau, rất nhiều người muốn đến đây nhưng những ai vượt qua cơn bão mới đủ tư cách đến đảo mới này, mỗi người đều đến đây với những Pokemon của mình. Bất ngờ lâu đài mất điện, một ánh sáng liền xuất hiện, cô gái liền giới thiệu nhà huấn luyện Pokemon huyền thoại. Mewtwo bất ngờ bay xuống. Trong lúc này đội hỏa tiễn đang tìm đường trong cống thoát nước, Mew cùng bí mật đi theo sau bọn họ. Niasu đang ngơ ngác vì bị Mew chọc, quay trở lại với hội trường. Cô gái kia liền giới thiệu đây là nhà huấn luyện Pokemon mạnh nhất và là Pokemon mạnh nhất thế giới. Một số người liền phản đối Pokemon không thể trở thành huấn luyện viên. Mewtwo liền sử dụng thành dao cách cảm để nói chuyện với bọn họ. Tên béo định bỏ về thì bị Mewtwo bắt lại và đưa lên cao, nó liền ném anh ta vào cái hồ bên cạnh. Anh ta lập tức ra lệnh tấn công nhưng đã bị đỡ lại rồi bị phản đòn. Mewtwo liền không cần đến cô gái kia và giải thoát điều khiển cô ấy. Nhóm Satoshi tức giận vì nó muốn điều khiển tâm trí con người. Đội hỏa tiễn lúc này lại đến một hành lang khác, một cánh cửa bất ngờ mở ra dẫn bọn họ đến một nơi kỳ lạ. Tại đây đang chứa rất nhiều Pokemon được nhốt trong những bể kính lớn. Jessie vô tình chạm nút ấn, bất ngờ xuất hiện ra một bảng thông tin, đó là bản ghi chép lại quá trình nhóm nhà khoa học tạo ra thiết bị nhân bản vô tính Pokemon. Bất ngờ Niasu bị bắt đến dây chuyền. Hai người còn lại lập tức nhảy đến cứu thành công Niasu. Sợi long từ Niasu, từ 3 chiếc long cổ máy có thể nhân bản ra một Niasu khác. Một Niasu nhân bản đã được tạo ra, các nhà khoa học đã tạo ra một nhân bản khác với các bản sao khác, đó là từ Pokemon huyền thoại Mew. Từ đó bọn họ đã tạo ra Mewtwo, một Pokemon quyền năng nhất thế giới. Đội hỏa tiễn lúc này nhận ra đây là nơi tạo ra các Pokemon. Trong khi đó Mewtwo đang thuyết trình bài giảng về sự độc ác của con người và nếu để con người thống trị hành tinh, thế giới sẽ bị hủy diệt. Takeshi nói hắn Mewtwo muốn thống trị thế giới hay sao, nhưng Mewtwo cũng cho rằng Pokemon không phù hợp thống trị thế giới, vì Pokemon ngay từ đầu đã phục tùng con người. Pikachu liền nhảy xuống nói chuyện với Mewtwo, cậu ta nói rằng cậu đi cùng Satoshi vì cậu thích nhà huấn luyện này chứ không phải phục vụ con người. Nghe vậy Mewtwo tức giận ném Pikachu đi. Satoshi liền nhảy đến đỡ lấy cậu ta, cậu áo đỏ liền ra lệnh tấn công nhưng đã bị Mewtwo đẩy ra sau bằng sức mạnh. Hắn ta liền triệu hồi các Pokemon trong phòng thí nghiệm đến chiến đấu. Một sàn đấu xuất hiện trước mắt bọn họ, cả ba người lập tức triệu hồi Pokemon để chiến đấu. Lizardon của Satoshi vừa đem ra ngoài liền tấn công Mewtwo, nhưng ngọn lửa của nó đã bị dập tắt. Trận đấu đầu tiên là của anh áo đỏ, hai Vena bắt đầu bước vào sân. Vena của ảo đỏ tấn công trước nhưng lại bị đỡ lại rồi bị ném văng ra xa, cậu ra lệnh tung quả cầu năng lượng trúng đích. Vena đáp trả bằng chiêu bảo táp thổi bay Vena áo đỏ lên trần nhà khiến nó bị hạ gục. Tiếp đến là cô gái kia, cu sự của cô sẽ tham gia trận đấu. Cu sự cô gái lao lên tấn công, cả hai va chạm vào nhau khiến cu sự bị đẩy lùi. Nó liền tấn công bằng bơm thủy lực nhưng liền bị đánh bay văng ra ngoài sàn đấu. Satoshi cùng rồng lửa liền tiến lên, rồng lửa của Satoshi tấn công trước nhưng nó đã né được. Cả hai bay lên cao tấn công bằng những ngọn lửa lớn, rồng của Satoshi liên tục tấn công nhưng lại bị phản đòn bằng một cú quất đuôi. Nó lại bay lên cao tung những cú lửa vào nhau, nhưng bất ngờ rồng Satoshi bị túm cổ rồi bị ném xuống sàn đấu, nó vừa đứng lên liền ngã gục ra đất. Mewtwo bất ngờ bắt 3 con Pokemon vào quả cầu, Satoshi cố ngăn cản nhưng hắn ta liền đánh bay cậu ra xa, hắn định bắt tất cả Pokemon của bọn họ. Pikachu liền phóng điện ngăn cản số quả cầu kia, mọi người liền chạy tán loạn. Những quả cầu tiếp tục bắt giữ những Pokemon của mọi người. Satoshi liền đưa 2 Pokemon về quả cầu nhưng cũng bị hắn bắt được. Pikachu lúc này đang bị đám quả cầu kia đuổi theo, Satoshi liền chạy đến ngăn cản. Pikachu nhân cơ hội chạy thoát lên cầu thang, cậu liền phóng điện khiến đám quả cầu kia rụng hết. Hết đám này đến đám khác đều bị Pikachu cho giật điện, nhưng số lượng của chúng quá đông, Pikachu bị dồn vào một góc khiến cậu rơi xuống. Satoshi liền nhảy theo sau nhưng một quả cầu đã bắt được cậu ta. Satoshi liền bắt lấy quả cầu rồi rơi xuống hồ nước. Dù đã cố gắng giữ lại nhưng quả cầu đã thoát ra và bay đi. Satoshi liền chạy theo quả cầu. Số quả cầu kia đang được đem đến chỗ nhân bản, hàng loạt Pokemon được nhân bản ra bên ngoài. Lúc này Satoshi và đội hỏa tiễn cùng gặp được nhau, nhưng Satoshi không còn nhiều thời gian. Cậu lao vào cổ máy cố gắng giành lại quả cầu. Cổ máy lúc này đang bắt đầu gặp sự cố. Satoshi đã ôm quả cầu thoát ra bên ngoài thành công và trả tự do cho Pikachu. Số lượng bản sao lúc này đã được giải thoát, tất cả bọn chúng đang đi về một hướng. Cổ máy lúc này vì quá tải mà nổ tung, giải phóng ra những Pokemon bị bắt giữ. Trong khi đó Mewtwo muốn thả tất cả bọn họ ra bên ngoài, bất ngờ một vụ nổ vang lên, theo sau là hàng loạt Pokemon nhân bản đang đi đến. Bất ngờ Satoshi cùng đoàn Pokemon gốc cùng xuất hiện theo sau. Satoshi liền lao đến tấn công Mewtwo nhưng bị bật lại, cậu lại lao đến nhưng liền bị hắn ta ném bay lên cao. May mắn một quả bóng đã đỡ cậu ta lại, đó là Mew. Mew tạo quả bóng rồi chơi đùa, bất ngờ quả bóng bị phá hủy. Mewtwo đang tấn công Mew bằng quả cầu sức mạnh, hắn ta liên tiếp tấn công nhưng Mew đều tránh né được. Mewtwo biết rằng Mew là cá thể duy nhất của loài, là Pokemon mạnh nhất còn sống, nhưng Mewtwo tự nhận mình là Pokemon mạnh nhất vì được tạo ra từ Mew. Mewtwo lập tức lao lên tấn công Mew. Cả hai đang giật đuổi nhau trên không trung. Mewtwo bất ngờ đón đầu rồi đánh bay Mew lên cao, không ngờ một quả cầu đáp trả khiến Mewtwo bị đánh lùi. Lúc này hai bên đang chuẩn bị đối đầu. Mew nói rằng việc khoe mẽ sức mạnh không nói lên điều gì, sức mạnh của một Pokemon phải đến từ trái tim.
Mewtwo liền tấn công khiến Satoshi gặp nguy hiểm. Mewtwo liền ra lệnh tấn công. Hai bên đang lao vào nhau chiến đấu, cuộc đối đầu giữa hai phe đang diễn ra ác liệt. Mewtwo và Mew đang tấn công nhau ác liệt, những Pokemon bản gốc đang bị lép vế trước sức mạnh của Pokemon nhân bản. Pikachu lúc này đang bị bản sao tấn công, những bản gốc và bản sao đang dần kiệt sức vì cuộc chiến. Nhìn thấy Pikachu đang bị đánh trọng thương, Satoshi lập tức lao đến. Lúc này Pikachu đang khuyên ngăn bản sao dừng chiến đấu, muốn bọn chúng dừng lại. Mewtwo và Mew phải dừng cuộc chiến lại. Cú đấm của hai Pokemon đã thổi bay bọn họ, năng lượng hai bên đang tích tụ liền tạo ra một vụ nổ lớn. Cuộc chiến đã khiến hai bên Pokemon kiệt quệ. Hai siêu Pokemon lại chuẩn bị tấn công tiếp, một luồng sức mạnh bắn ra. Satoshi bất ngờ lao vào khiến cơ thể cậu ta phát sáng. Pikachu chạy đến thì cậu ta đã hóa đá. Dù Pikachu lay cậu ta thế nào thì Satoshi cũng không có phản ứng gì, kể cả khi cậu phóng điện vào người, cậu bắt đầu khóc nấc lên khiến những Pokemon khác cùng khóc theo. Những giọt nước mắt bắt đầu tập hợp lại trên người Satoshi tạo ra một luồng sáng lớn. Ngay sau đó cơ thể Satoshi liền phát sáng khiến cậu ta quay lại như cũ. Mọi người liền vui mừng vì Satoshi đã được cứu thoát. Mewtwo lúc này mới nhận ra việc mình làm và nhận ra ý nghĩa cuộc sống và việc sinh ra. Các nhân bản Pokemon lúc này bất ngờ đang bay lên cao cùng Mewtwo và Mew bay đến một nơi khác để cùng sinh sống. Mặt đất lúc này bất ngờ phát sáng đưa tất cả bọn họ quay về quá khứ lúc cơn bão mới bắt đầu. Ngay sau đó bất ngờ cơn bão đã biến mất. Từ trên cao Mew đang bay lượn khắp nơi. Bầu trời đang bắt đầu có những tia nắng chiếu xuống. Nhóm Satoshi lại tiếp tục cuộc hành trình của mình. Đến đây là hết tập phim Pokemon Movie 22 rồi. Các bạn thấy tập phim này thế nào? Hãy để lại bình luận phía dưới nhé. Đừng quên bấm nút đăng ký kênh tớ review phim nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn yêu quý của tớ nhé. Bye bye các bạn.